Gào cái nghe tê liền. Cái con sò của nó quẩy mà. Con làm trâu nè. Ông lễ mập giờ này bên Mỹ mấy giờ mà ông coi lì bay của tôi ông nội. Tính cao lãnh, tính danh si. Này xuống thăm anh. Không đâu gì năm đâu. Năm đâu. Ồ, Thái ơi khỏe em. Rồi anh xin xỉn vô anh hát em nghe ha. Em đang làm gì? Biết khi nào ấy không xuống nhậu với em bữa. Tính tình si hả? À tính. Ai ta? À. Có tiệc tùng gì à, rủ em về à, giao lưu với anh em bạn bè anh chơi một bữa mà để hôm nào anh à, anh alo em. Quán trường cầm này ghê lắm mà chạy ra đây điện ơi. Dài lo một hồi tính trên si mình hát những ca khúc bolero đi vào lòng người gửi đến quý vị. Thank you.
nhân vật này cũng đầu má nhiều người trên Facebook tôi cũng quen anh tôi mai ba tôi Mỹ rồi mình đứng ra cũng ngầu quá đi bộ đứng dưới bộ biết nhiêu đâu vào em nào á vào em anh còn á vào ơi con quay tôi hả quay tôi hả áo quay tôi dạ là nó bán là làm cho nó bây giờ chú đứng lên tiền Đồng Tháp rồi không mà chú quay cho chú Thưa quý vị, thoái hóa khớp được coi là căn bệnh của người già và ngày càng có xu hướng trẻ hóa, đặc biệt là dân văn phòng, lái xe, những người mang vác nặng. Nguyên nhân là do tính chất công việc, ngồi làm việc lâu ở một tư thế ít vận động, không được hấp thụ vitamin D từ ánh nắng mặt trời, do thường xuyên làm việc trong văn phòng. Thoái hóa khớp tuy không nguy hiểm nhưng lại ảnh hưởng. 1 1 1 2 3 4 tiếng trình si rồi. Kỳ mà cái bữa ông dỗ nhậu rồi hát với hàng ca sĩ hải ngoại Mạnh Hùng á, mới bữa hứng gì hay quá rồi nào quay lại mất tiêu. Nó quay rồi quên bị mượn quay cái máy bên đó. Nó vô tông chỉnh mình theo nó. Dẫn đầu theo. Diệu Nguyễn hả? Hay hết trơn luôn. Em nghe anh trai hát một bài rồi. Em đi công việc. Bây giờ để coi em hát cái bài gì. Anh hát cũng cái dòng nhạc của em anh cũng hát được. Và để đáp lại yêu cầu của ca sĩ Hồ Chí Thái hát Trữ Tình Vertigo. Để có dịp nào đó anh em mình giao lưu. Mạnh Hùng quê em rồi anh Nam Châu mới vừa nói Mạnh Hùng ca sĩ hải ngoại hát chứ 10 năm tình tái ngộ tại vì đó hôm đám giỗ ba anh á có về tham dự chương trình văn nghệ buổi chiều hôm đó vì thế anh hát bài gì anh hát khả năng anh hát bài hát nào của em được uống cạn ly buồn hả thôi để tấn anh tấn hát đi em đi làm gì ủa giờ này mấy giờ em đi làm 3 giờ 2 phút nữa 3 giờ tiếng hát bài đi đứng solo đi chuyện chúng mình của Ngọc Sơn đi chắc chưa hát rồi đó bà đã vô nữa karaoke chuyện chúng mình Ngọc Sơn đứng trên xe hát mời lên trên hát em nghe bao năm cái kia
À, tới năm sau nữa nè. Chờ em hoài gió lạnh xé lòng cát tiếng buồn nhưng đâu mơ thôi bóng người em vẫn mơ xa năm xưa chúng mình vẫn cười đùa vui bên nhà nước không ơi. Vậy năm trao ăn tôi nhà nước không ăn. Tân ơi, anh không chạy xuống nhậu chơi. Tân chạy xuống nhà anh nhậu quay lon chơi. Em ơi còn
điểm trống không, tim anh mênh mờ như mây như khói, như hương em hoài biệt thờ nào. À buồn vẫn quá em ơi, đâu còn đâu còn em ơi, ngày qua nhậu với nhà Long ơi. Xin em chớ buồn, chớ sầu, tình chia đôi nơi. Ừ, phải không? Vô cái coi. Chẳng điểm nay tròn, niềm tâm tư gửi về em nhỏ, ấm hướng nào, tâm tư ơi người có thấu lòng, tâm tư nhéo hò ơi người có thấu lòng. Bữa nào qua uống với anh Loan nghe Loan hát anh nghe bữa ha. Và để liên tục chương trình hát với nhau buổi chiều hôm nay, Tứng Trịch thì vừa hát một ca khúc hết sức đặc biệt. Bây giờ tới không hát bài gì đây? Karaoke Lòng Mẹ Hai. Mấy bài đó vô lòng người, lòng mẹ, lòng cha, lòng vô lòng người. Không bác hát cái bài Gánh Mẹ, mẹ chắc không vô nổi. Không, mẹ yêu lắm. Tuôn trào
Ngày xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa. Mẹ già chớ mong con ngoài. Bây giờ anh muốn được hát hay là gì đó, bây em ăn xe rồi sao Thái ơi? Hát đám cưới anh Phúc ở trên anh Phúc á, hát bài bản ở trên đám cưới con Phúc, ca nhạc trữ tình hay lắm. Mẹ xa chứ con ngồi đêm la hơi, đêm bao nhiêu lá mà con chưa về. Ngày xưa con bé ngây thơ, mẹ hay âu yếm bên con, mẹ bảo mẹ thương thay. Mẹ trông con về, chờ mong tình con ngày tháng, lòng đầy lo giàu nhớ. Bao lá thu rơi mà con chưa về, chiều nay ngồi đây lòng nhớ thương ai. Có nghe trong mắt lệ tắm tuôn tràn. Ngày xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa. Mẹ già chớ mong con ngoài. Ngày xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa. Mẹ già chớ mong con không nhớ luôn nữa. Cũng nó hết ba giờ. Gì gì? Bây giờ hát hát bài hát nào cô Thái hát rồi. Karaoke của Hồ Dĩ Thái. Karaoke của Hồ Dĩ Thái. Bây giờ hát là bài hát là ca sĩ Hồ Dĩ Thái. Nghe anh Trâm hát nè ha. Uống cạn ly buồn. Bây giờ học hỏi giọng hát của em trai Hồ Dĩ Thái nha. Anh buồn, tôi cũng buồn hơn. Tôi ta càng chén uống say cho quên buồn. Càng vui lòng càng buồn hơn. Tôi thì chúc hết tâm sự cho nhau. Cuộc đời ai cũng như ai, giàu sang nghèo cũng khổ, đâu nào riêng ta. Dẫu nghèo đời còn kinh khi, tình anh em mình
sống chết có nhau. Cà ly dơ một hai ba, uống quên sau hết, không say không về. Thuyền nhân đâu còn có đó, kiếm tiền thật nhiều, chết man teo đường đầu. Cà ly nào anh em ta, phạt tiền dấu thiếu, nhưng giữ nghĩa tình. Uống cạn gì buồn bên nhau, ngày mai tươi sáng niềm vui sẽ về. Bây giờ khó hát quá, ca sĩ Hồ Duy Thái trước mặt anh mà anh hát cái những bài hát của em mình hát. Vô ha, vô dân trang cái ha. Tôi tự buồn cho tôi. Đấy, đâu, đấy, đâu, đó.
người đâu có tâm tay ta. Mọi người tiếp theo rồi, tình ngỡ đi vội, dẫu tôi nào có lỗi. Chưa coi, người coi mới thấy được. Chúng đấy, không tiền tình bồ côi. Đấu với em nè. Mỗi riêng ta tình yêu ngoài tầm với. Đàn ông nghèo lầm lối mâu sinh. Hello Hữu Tài. Mà sao người tính không bằng trời tính. Màn đêm buông dần bóng thương mình. Số chấp nhận lẽ thường tình. Số phận cho ta kiếp nghèo. Giọng hát khỏe quá. Dám nào kêu ca, trời gọi ai nấy ra. Đường đời thật xa, Hảo Hảo, anh cảm ơn nhiều. Ước mơ sang giàu. Ôi em đi nè. Vô trong này tủ lạnh có khăn không? Khăn lạnh không? Tiếng nhìn xì á. Hello thằng ơi. Tiếng nhìn xì đúng rồi. Quạnh hiếu một bóng nơi cuối trời. Mỗi riêng ta tình yêu ngoài tầm với. Đàn ông nghèo lầm lối mâu sinh. Mà sao ok, hết bài này anh bắt lại hồi tưởng cho anh tính cho anh xin nghe. Buông dần bóng thương mình. Số nghèo chấp nhận lẽ thường tình. Số phận cho đúng rồi, tính cho anh xin cho bộ từ phước thường. Dám nào kêu ca, trời gọi ai nấy ra. Đường đời thật xa, gian khó sẽ vượt qua. Ước mơ sang giàu, ngân mặt nhìn người ta. Em hát bài này lúc em năm nào mà em trẻ quá rồi thôi. Gian khó sẽ vượt qua. Ước mơ sáng giàu, ngân mặt nhìn người ta. Hồ Duy Thái, hồi tưởng. Em hát lúc mà em thu âm mấy bài hát này lúc nào mà em còn trẻ quá trời ơi. Hồ Duy Thái, hồi tưởng. Tu âm 2 năm rồi à. Lúc còn trẻ quá trời trẻ. Hello bà xã Mi Nguyễn. Đang làm gì đó?
trắng đêm, trong đèn tôi viết những chuyện xưa bọn. Hát cái này chúng chúng bài anh đó, hát chọc nhạc lên. Đôi đầu xanh đón nhau khi bình minh, gối tay nhau tàn cành, nhìn đời bằng ánh mắt ân tình sáng long lanh, vào đời bằng tiếng hát trung thành nhớ không anh nghĩ gì là xa cách. Giờ đâu thăm thoát thôi đưa tuổi thơ ấu còn đâu, mỗi người một phương xa xôi càng thêm nhớ, nhớ thương thương nhớ khô. Ok các bạn khỏe mình đây, giờ còn một bóng anh với trò nghe thôi tất cả mọi người biên biệt một bóng. Từng cơn gió đông anh nhớ tôi mong, khi lá thu vàng bao lần rơi ai biết không, tôi nhớ anh như người yêu nhớ những buồn vui cuộc đời. Đường ai nấy đi người hai lối, biết thương mẹ tới cái này tới mẹ hả âu thơ đi về đâu, đêm mưa hay mùa ngóng, lòng mình thì muốn níu ân tình mãi anh ơi, mà đời là suối nước vô tình vẫn êm trôi, tiếc gì cũng xa rồi. Hôm tháng tư vừa rồi á là cái đám của thằng quý cháu của anh Hiển Hiển Châu Thành á, ngay cái đợt dịch bệnh corona này thôi tổ chức, anh dắt em về đó giao lưu với tất cả anh em với mọi người. Nhưng mà sau những ngày khi dịch bệnh đi qua rồi á, sắp tới đây anh cũng cưới vợ cho thằng Duy, nhất định là em phải có mặt rồi đồng hành với anh trong những cái buổi tiệc. Thời gian thăm thoát thôi đưa tuổi thơ ấu còn đâu. Ồ, dạ ông Đạt. Đạt ma đâu? Mỗi người một phương. Vậy vẻ xa xôi càng thêm nhớ, nhớ thương thương nhớ không lời. Vì đâu? Giờ còn một bóng với trò. Cha con ông Đạt đâu? Biên biệt một bóng. Em về cho lách luôn rồi chị ơi. Anh nhớ tôi mong, khi lá thu vàng bao lần rơi ai biết không, tôi nhớ anh như người yêu nhớ những. Trời ơi, gửi đâu? Gửi anh đi. Đường ai nấy đi. Gửi anh đi. Tao đã ra với em á, gửi vi cho anh đi. Âu thơ đi về đâu, đêm mưa hay mùa ngâu, lòng mình thì muốn níu ân tình mãi anh ơi, mà đời là suối nước vô tình vẫn êm trôi, tiếc gì cùng. Bữa nào gỗ ông Đạt về, về anh chơi, chở anh Vi về Bình Minh chơi. Mà đời là suối nước vô tình vẫn êm trôi, tiếc gì cũng xa rồi. Ok, gã nuôi là nuôi liền. Là suối nước gã cho ông My nuôi với anh Ken là nuôi liền. Tiếc gì cũng xa rồi. Bài gì bấm đi. Bài gì? Alo. Bài gì?
hả? Và để liên tục chương trình hát bây giờ buổi tối hôm nay với tiếng hát của Tấn Nhân Si đến từ Cao Lãnh, xin làm người xa lạ, bởi vì anh làm người xa lạ hoài chết luôn tiếng ơi. Karaoke xin làm người xa lạ Đông Nam. Hát phải vô gu mới được không? Chào nhau thôi rồi bình biệt. Đang nguyên phải không? Ngày buồn đã tới. Dạ. Xuống anh chơi em ơi. Anh em lâu ngày quá không có gặp và nhớ anh là sao á. Xuống anh chơi. Hát cho hay nha. Ca sĩ Hồ Duy Thái đang xem á. Anh hát bài VIP không á? Còn gì đâu em, tháng ngày vui. Anh Tấn hát khá anh ta mà thay. Anh hát cương nhưng mà còn Tấn hát bài bản lắm. Còn gì đâu em, thôi đừng để đón đường ta đi còn dài đêm bởi nhiều đam mê xuôi bước anh. Ok hôm nào anh nấu em về từ đó đôi ta buồn thật nhiều trong tình. Thôi về đi, về đi em, chẳng còn gì nữa rồi. Đời đã cho ta bao nhiêu cơn sầu. Đúng rồi, anh Tấn hát phê à. Để từng tim sâu, ôi thương nhớ thương. Thôi về đi, về đi em, một lần này. Cuộc tình đôi ta. Ok thì nhắn ơi. Còn gì đâu em, nhắn cho tìm. Còn gì đâu thôi đừng để. Còn gì đâu em, còn gì đâu em, còn gì đâu em, xa cách nhau xa rồi. Thôi nghe quên trong đời, còn có yêu sinh lại làm chào nhảy hip hop cho mấy anh em coi. Thôi về đi em, về đi em, chẳng còn gì nữa rồi. Đời đã cho ta bao nhiêu cơn sầu, để từng tim sâu ôi thương nhớ. Tuấn hát chuẩn quá. Về đi em, một lần này. Cuộc tình đôi ta em coi như xa vời. Bởi niềm yêu thương ta bỏ ta chán. Còn gì đâu nhận nhờ chi cho nhịp. Thank you.
thôi đừng để còn gì đâu em, còn gì đâu em, còn gì đâu em, xa cách nhau xa rồi, tôi nhé quên trong đời, còn có yêu sinh hãy làm người là nghe, còn có yêu sinh hãy làm người là bây giờ anh hát còn anh phải chơi một cái liên khúc bolero rồi sao á, hát liên khúc đi, liên khúc nào đó. Hát tuyệt vời quá, chơi thi là phải hát hát bài này nữa đi. Hát này của Ngọc Sơn, nụ cười biệt ly nè. Vô cái đi hát, gót cái đi, gót đi. Ok em. Tựa như một giấc mơ trong tình, sao còn vương vọng trời ơi ai tháo trong lòng tôi. Đưa em đi luôn đông. Đưa tôi đi phong ba bụi. Tìm đâu một lối cho đôi mình. Thôi đành chậm nhanh mẹ bằng. Nhưng đang nốt để mà đi, nốt để mà đi. Người ơi, vì tình yêu không mua bằng lời nói, vì tình yêu không xây bằng trái tim chân thành. Bằng lòng yêu không phải như tôi, một tục đều thành đôi hoa tim. Giờ ta say rượu đắng hay rượu tình. Chúc gọi lại miễn tiếp điện thoại trong vòng nửa tiếng đi. Mà đôi chân không muốn. Chú Thần nè đâu, chạy lên chơi bữa ơi. Bình bình vừa hé kiếm chân thì giờ tôi nuốt lệ. Tấn Nhân Chi, Phong Hữu gửi lời thăm anh nè. Lắp chân mở đi, về bắt cài nọc nè. Hát như ca sĩ luôn à. Đường tôi đi phong ba bụi. Tìm đâu một lối cho đôi mình. Thôi đành chậm nhận bé hồn. Nhìn nàng nốt để mà đi, nốt để mà đi. Người ơi,
một tấm liều tranh đôi hòa tung mơ. Tướng trên xe à? Dường ta say rượu đắng ngay à, ca sĩ đến từ Cao Lãnh đó. Mà đôi chân không muốn xa rời. Bình minh vừa hé bên chân trời, giờ tôi nôn lạnh nào, gần tôi dãy chào biệt. Người ơi, vì tình yêu không mua bằng lời nói, vì tình yêu không xây bằng trái tim chân thành, và tình yêu không phải như mơ một tục liều. Mà đôi chân không muốn xa rời. Đừng đến giờ hé tiếng chân trời, giờ tôi nuốt lạnh lùng, gương cười dãy chào biệt. Giờ tôi nuốt lạnh lùng, gương cười dãy chào biệt. Duyên ban đầu để tròn kiếp đơn côi.
mới đó, 10 năm tái ngộ. Có gà hay đưa anh Phong đi Vũng Tàu lái cho người ta có không? Nói nó con gà khác hôm rồi mà đã ăn gà nó muốn mua con gà đó tao mua cho. Gà không tèo á. Mày nói em, mày nói nó gà khác 3.4 gà. Ăn gà trồng độ nào của... Ăn gà que trồng độ của anh Phong à, anh mua. Nói đi, anh nói anh Phong nghe. Không, nó nghe mà mày nói á, không biết. Bây giờ tao thích gà khét đó là tao ưa tao mua nó. Chừng nào anh Phong ăn tân gia cái chạy gà mới. Alo em dắt anh em về chơi mới anh Phong ơi. Nè mình hát bolero rồi, tao hát những bài hát của dòng nhạc của anh, mà em dắt bạn bè em về hát bolero rồi chơi mới đi. Tuôn tiếng không ngủ bên tai cả. Chị nào ăn tân gia chạy gà, alo em ha. Mở bộ tiệc cho nhỏ. Ngày đừng còn thơ, anh như hình với bóng. Vô lòng. Một giây chưa hề. Tuần qua mây lầy chôn kính chuyện xa xưa, tình cờ gặp nhau hai đứa cùng đơn vì không ngăn được nỗi mừng. Anh kể tôi nghe ngày anh mới ra xa cách nhau mấy năm rồi nhặt thuyền xưa thấy buồn, thuở học trò ngồi chung lớp bây giờ chung khí. Tôi kể anh nghe còn mình lúc chia tay, đêm mùa xuân trôi ra từ áo tơ, 10 năm cách biệt, 10 năm nhung nhớ thấy thương nhau phút này. Trong đêm hai người chưa hết chuyện tâm tư, tuyết sương rơi lạnh đây. Mình vừa hàn huyên nghe tâm hồn sao xuyên, muôn đêm nay tập dài bao nhiêu ân tình tiếp nối tròn hướng sau, hẹn gặp lại nhau xa cách từ lâu rồi, hơn 20 tuổi đời ngược về dị vãng một đêm trắng tâm sự. Anh chào hát con đường sơn đi nè. Năm châu chỉ có hip hop thôi. Chúc anh cho ông cắn 2-3 que anh ông nhảy à. Một hồn dâng tay tay nào thơ vui, khách qua đường lắng nghe chuyện tình ta đã tin. Chánh Vĩnh Long chạy qua đi chơi bolero mới, dắt 1-2 đệ tử rồi qua hát hò rồi chơi. Qua sông thì phải đợi đò. Dạ không, mình nhậu với mình hát hò cho nó vui.
về đây coi hình thành, coi làm cái mô hình này, đóng góp ý kiến rồi coi. Về phá banh tình tan quan nhà bà ba hết rồi. Đốn nhãn đốn chôm chôm nè, la quá. Mình đứng có muốn mất cả siêu mỹ gì đổ máy chạy xuống anh. Bữa nay ở đâu? Có Vĩnh Long không? Chạy về đây chơi bữa đi. Về đây chắc không có kiếm tiền được, chắc không đi quá. Cậu chạy đi chỗ nào là phải đủ má. Đốn nhãn đốn chôm chôm nữa, bà la quá chết trời. Về nghiên cứu đồ má, chỉ công trình đồ làm coi sao. Tôi chơi xuống ơi. Chạy về đây chơi Vinh ơi. Về đây có ông Năm, ông lãnh đạo, ông làm đủ mấy công việc coi sao. Chạy về đây chơi một bữa ơi. Về đây cậu hát trăng hờn tuổi đồ. Bà gì thứ năm á ông? Lần lùi thì cô đơn của tâm. Tương lai con em đến làm gì? Chỉ một thôi nhé chung tên. Sân ga chỉ có một người hả? Còn khi tôi bị quên, không còn có yêu, tôi thế gặp nhau cả buồn. Trời ơi, cái bài này là bài hát nghe ghê lắm chứ. Đường vọng tìm nào bò mỏi là anh tắm mỏi em ơi. Giờ cũng chưa biết nữa. Tôi là tiền tình tôi chết sao một đêm buồn gây bạn đồ nổi vào tiếc thu biết tiếc đẹp.
chương trình buổi tối hôm nay hát với nhau theo lời cửa yêu cầu của anh Chánh Vĩnh Long. Kênh thì lắp sát bằng cho anh Chánh với bài hát tên gọi được mang tên Sân Ga Chỉ Có Một Người. Karaoke Tân Cổ, Sân Ga Chỉ Có Một Người.
lại từng đêm chưa ngắn nguyệt mờ sung sung ngồi vào mấy đường ta để khuya yêu hát sầu nhân anh ai nhớ. Một chiếc hàng y đã bắt đầu sương gió bởi đêm đêm ngồi đợi bóng con tàu. Có mấy đường ta gửi đến phương nào đêm mây chia tay cũng đành nào nụt ai gục đầu lệ đầm bờ mi em ơi nước sông Hương còn lay động bóng đỏ khuya cây núi ngựa nghiêng mình trong đông gió sao từng ngày đó những hàng thành quách cổ theo thời gian có u rêu mờ làng khói trắng dương trên đầu cây ngọn cò người nhạc sĩ một mình ngồi lặng lẽ có mắt u buồn như cả một trời tu người xa người nắm nhạc cùng bơ vơ tay chưa mau cho chiếc đàn lông nhiều nhau trên phố chân ngày giữa sân ga chỉ có một người anh đợi chờ gì qua mấy vận tàn thu sân ga lao tới bời chỉ có một người ngồi đợi chuyến tàu đi. Bây giờ để lên chương trình hát với nhau buổi tối hôm nay qua tiếng hát của Duyên Năm, bài tân cỏ được mang tên Dòng Sông Quê Em. Karaoke tân cỏ Dòng Sông Quê Em. Rồi em ơi, tính trên xe qua anh chơi. Văn Trung, còn em thấy tiếng ai ca cái ông rượu mai vô liền, còn cảm thấy Khanh cho lách không? Oh.
tuổi quen nhau anh thường kể cho em nghe chuyện màu xanh để chồng không dầm có kỷ niệm quê hương hay tình em đó rồi năm tháng xa nhau con không nhỏ trong vòng đứng trên xi Giang Trung hỏi ông ăn cái thứ gì mà trẻ hoài vậy, ông nói đi Giang Trung. Ông ăn cái thứ gì mà trẻ hoài vậy, ông Dượng già chứ không cá. Giao nhậu mà từ sáng tới chiều chưa say nữa. Mời em ba đúng không? Hoàng Anh. Mời em ba phải không? Qua dòng cỏ đông vẫn nhớ về OK, mời ba nhậu ha. Hoàng Anh nhà Thái. Hả? Thank you.
say, anh uống cho tứ không uống mày. Quen không à? Giữ cho lắm mang bài ca thương nhớ, giữ ánh trăng vàng như tôi sao nhỏ quê ta. Dòng nông dài sông dòng anh giấc mơ ban đầu ở trong hồng em ta đi. Tính Hoàng Anh nói bữa nào lên Hồng Ngự chơi với nó bữa kìa. Hoàng Anh Gà Thái á, gặp mặt anh biết chứ còn nói anh không, tự anh không biết đâu. Mình tính hát bài gì em chào, hát bài đi em chào. Bây giờ tao hát bài đi em xin. Tiền nhiều để làm gì? Con sắt giờ bạc tiền trong tay nhưng đắng cay chữ tình kia hai con thần biết ở cùng mãi đưa nhau xa tòa gia đình đã tan từ đây. Tình nhiều để làm chi khi đánh mất lương tri chua chát tay chữ tình cuộc cày đau đi vui sướng khi đau. Người ơi đâu phải giàu là vui sướng gì khi lắm tình càng thêm khổ sầu. Lúc trắng đôi tay ước một ngày giàu sang phú quý vinh quang để ta hạnh phúc, đất khi sang giàu lại càng sầu đau. Sẽ chia tình bởi tình mà ra ai thấu cho ta. Công đi tìm tưởng rằng hạnh phúc quá xa chứ tình chỉ là phù du như bèo nước trôi do lòng tham bao người đã tìm. Tình là gì ai ơi sao thế gian muôn đời luôn đau tim. Ngày xưa trắng tay không tình nhưng nghĩa tình đậm đà son sắt. Giờ bạc tình trong tay nhưng đắng cay chữ tình chia hai. Công thần biết ở cùng ai đưa nhau xa tòa gia đình nát tan từ đây. Nhiều tình để làm chi khi đánh mất lương tri chua chát hai chữ tình cuộc đời đau đớn vui sướng chi đâu. Người ơi đâu phải giàu là vui sướng gì khi lắm tình càng thêm khổ sầu. Lúc trắng đôi tay ước một ngày
ta hạnh phúc, đến khi xa nhau lại càng sầu đau. Thế thiên tâm bởi tình mà ta ai thấu cho ta. Gánh công đi tìm, tưởng rằng hạnh phúc, hóa ra chữ tình chỉ là phù du. Nhưng bèo nước tôi do lòng tham, bao người đau điên. Do lòng tham, bao người đau điên. Bài gì? Bây giờ Bolero qua mình chơi sớm hay gì? Ừ. Bây giờ chơi Tôi đi em sang sông của Đăng Nguyên. Karaoke Tôi đi em sang sông của Đăng Nguyên. Để lướt đắm chiếc áo xanh và đắm lướt mái tóc em, nhớ xưa trời không mưa, đường vắng đâu cần tôi đưa. Chẳng lẽ chúng hoàn lối thường mà để tôi mà quên? Đưa em bàn tay đang yêu. Giờ về em đã đắp cuốn chân, giờ về em do buồn trái tim. Nhớ tôi đừng đưa em, thì chẳng đôi mình không quên. Đừng đưa chung một lối hồng, có đâu chiều anh quên. Chanh Si hát khỏe quá con ơi. Không uống gì hết, chua uống mua xỉn luôn rồi. Bắt xe qua thay con thương, giờ phút cuối đêm tiếp theo. Ôi, dưới leo ngót chân ngày xa xưa. Dưới leo mẹ em con. Ngàn đá thay một lối về, coi rảnh chạy gì chạy lách chơi với đi. Khi nào mùa nhà mở anh thông báo em ơi. Cũng chưa biết khi nào mở nữa. Khi nào mở anh thông báo. Oh, hello Hoàng Hiền, Hiếu Bình Dương. Nghe tiếng tiếng ca hát nè. Rồi tôi son lặng lẽ thôi, đời tôi là chim bay đi ngắm thiên mà đời em là cánh hoa thì bao người ước đưa đón trong tim. Quan thay con thương, giờ phút cuối đêm tiếng hát.
sắt có vươn thoát chân thoát chân ngày xa xưa sợ lắm khi buồn trong mưa đang đã thấy một lúc quên cả người trong gió chân ngày xa xưa sợ lắm khi buồn quên cả người trong gió. Bây giờ tiếng tiếng dân si, tiếng ca ca, tiếng trà là quá tuyệt, bị danh luôn. Bây giờ để chung chương trình hát với nhau buổi tối hôm nay, anh Hiếu Bình Dương gọi của trái tim ạ. Bài gì? Cảm ơn anh, tôi chính là tả hả? Phải không? Hát lớn lên chút, Hiếu Bình Dương ơi, hết tóc dài á. Anh hát không có nghe gì hết à, sao ta? Mẹ già từ tay gói gửi cho con. Đây là áo lam, bao nhiêu đêm thâu em ngồi em đắm. Nay em gửi ra tôi chiến trường, bàn chúc tình hồ phương thương mến. Ngồi đọc lá thư đơn sơ tha thiết văn chương học trò, nhàn đọc bánh chưng mà lòng chợt nghe mẹ già xa xôi. Mặc vào áo lam băng khoăn tôi nghe trong hồn chơi vơi, xuân đang về trên khắp đất trời, nhân tất cả dân là ở đây. Tôi xin cảm ơn, cảm ơn ai đã đem lúc tâm nồng ấm đến với linh. Cảm ơn ai khi xuân về vui thật là vui, không quên người xuân gió phương trời. Âu yên vùng tân đi muôn nơi, thật nhiều mến thương tâm tâm ta tin, tôi xin gửi về người mẹ kính yêu vài lời của con chúc mừng năm nay. Và gửi đến em bao nhiêu yêu thương anh dành cho em, khi xuân về xin hãy yêu đời, ta đón đời xuân hồng ngày mai. Trường ơi, lấy cùng sạc chưa vào ba trăm
ơi chú. Hát với nhau buổi tối hôm nay theo lời yêu cầu của Sang Sòi, anh Khải hát tặng một bài hát được mang tên Ca Chú Biết Sao. Em xin gửi anh Sang Sòi bài hát mang tên Chú Tố Bạn Đẹp Thôi. Karaoke chỉ có bạn bè thôi. Thank you.
mà lòng vẫn gặp lại người xưa bao năm tháng mong chờ, đau xót cho ai bây giờ em xa lạ, đành hẹn tôi đây chỉ có bạn bè thôi, đau xót cho ai bây giờ em xa lạ, đành hẹn tôi đây đâu có cho ai bây giờ em xa đầy niềm đây hả? Chỉ có bạn bè xin cảm ơn. Karaoke tân cổ chống dịch corona. Đây giờ họ làm cũng không có như thì cả nếp mộng corona không còn lây nhiễm dài.
sẽ cho ta cuộc sống là do tâm nguyện thật lòng của người con.